萧炎被唐振的父爱之情所感动，愿竭尽派出5位斗尊坐镇亡魂山脉。更对此幻大师灵魂力量耗尽，无法继续。萧炎临危其大殿深处现身的火奴。Lúc này, đứng trước sức mạnh kinh người của Tịnh Liên Yêu Hỏa, chỉ thấy địa chủ hồn điện gầm lên quát: Thiên La Phong Ma Trận! Dứt lời, hắn vỗ mạnh vào hư không, từng luồng ánh sáng đen tỏa ra. Chẳng mấy chốc, khí đen như hắc ám đại trận khổng lồ đã bao phủ lấy Tịnh Liên Yêu Hỏa. Thấy vậy, Huân Nhi kinh ngạc thốt lên nói: không ngờ lại là Thiên La Phong Ma Trận. Lời Huân Nhi vừa dứt, địa chủ hồn điện lại gầm lên quát: các vị còn không mau giúp ta áp chế yêu hỏa lại. Nghe vậy, 6 vị cường giả khác, bao gồm cả Cổ Nam Hải, không chút do dự, cùng truyền năng lượng của mình vào trận pháp trợ giúp địa chủ hồn điện. Đến đây, đã có đủ sức mạnh, địa chủ hồn điện nhanh tay biến đổi thủ ấn và hô lớn: Thiên La Luyện Hỏa hóa thành bản nguyên. Lời hắn vừa dứt, từ trung tâm pháp trận, một luồng sáng đen tuyền đầy văn tự huyền ảo phóng thẳng xuống Tịnh Liên Yêu Hỏa, quyết tâm phong ấn nó. Tức thì, một luồng sáng đen khổng lồ từ trung tâm đại trận phóng xuống, nối liền trời đất và xuyên thủng biển dung nham. Bị đại trận đánh trúng, Tịnh Liên Yêu Hỏa gào thét thảm thiết. Trong tiếng gào thét ấy, dưới chân Tịnh Liên Yêu Hỏa liền xuất hiện một đóa sen. Sau đó, hư ảnh hình người của nó dần trở nên mơ hồ, vận toàn lực chống đỡ trận pháp. Trong tình huống phản công cuồng bạo của Tịnh Liên Yêu Hỏa, đại trận bắt đầu rạn nứt. Thấy thế, địa chủ hồn điện gào lên thúc giục mọi người dồn toàn lực vào đại trận để tăng cường sức mạnh. Nghe tiếng kêu của hắn, 7 vị tứ tinh đấu thánh cùng liều mạng truyền năng lượng khiến đại trận thu hẹp dần, ép Tịnh Liên Yêu Hỏa lại bên trong. Đến đây, thân ảnh hình người của Tịnh Liên Yêu Hỏa cũng biến mất, thay vào đó là một đóa sen khổng lồ đang không ngừng chống đỡ trận pháp. Sau một hồi vây khốn, rốt cuộc khi tất cả dùng toàn lực, đóa sen Tịnh Liên Yêu Hỏa cuối cùng cũng thu nhỏ lại, trận pháp cũng thu hẹp dần. Dần dần, đóa hoa sen kia thu nhỏ lại và cô đọng thành một viên tinh thể màu đen lóng lánh hình trụ dài hơn 1 trượng. Bên trong là bản nguyên yêu hỏa đang hừng hực cháy. Nhìn thấy nó, mọi người đều mừng rỡ khi phong ấn thành công. Thế nhưng, ngay khi các cao thủ đang suy kiệt vì kiệt sức, địa chủ hồn điện lộ bộ mặt tà dị, bất ngờ lao tới, đoạt lấy viên tinh thể và cười lớn: thật đa tạ các vị, hồn tộc ta xin nhớ kỹ ân tình này. Lời hắn vừa dứt, thân hình đã liền lao tới chỗ viên tinh thể và vờ tay ra chộp lấy. Đáng tiếc, khi thanh âm hắn vừa dứt thì bất ngờ Tử Nghiên đã nhanh tay bẻ cong không gian, khiến tinh thể chứa yêu hỏa bay chệch hướng trong gang tấc. Bởi vậy, bàn tay của tên địa chủ đã chật nhịp và để tinh thể thoát khỏi bàn tay. Đến đây, cả chiến trường lập tức bùng nổ. Rất nhanh, Tiêu Viêm cùng mọi người lao đi tiến hành tranh đoạt. Đầu tiên, anh ấy tiếp cận rồi đẩy tinh trụ về phía Huân Nhi. Vừa đánh ra một đòn, Tiêu Viêm cũng đồng thời kết ấn. Từ trên trời cao, một chỉ khổng lồ ập về phía tên địa chủ hồn địa trước mắt. Tuy nhiên phía sau, đám đông cường giả cũng lao vào cướp đoạt, khiến Huân Nhi cũng không thể giữ được viên tinh thể trong tay. Khi nó bay ra, lại một lần nữa, cuộc tranh đoạt giống như một cuộc hỗn chiến diễn ra cực kỳ khốc liệt, thậm chí đã có người phải bỏ mạng. Giữa lúc hỗn loạn, Tiêu Viêm đưa đan dược cho Tử Nghiên và Cổ Nam Hải khôi phục thương thế, còn mình thì lẩn vào đám đông với tốc độ cực nhanh. Sau đó, hắn ra lệnh cho mấy tên hỏa nô mình đã khống chế trước đó, cùng đám người Dược Lão và Huân Nhi ngăn cản phó địa chủ hồn điện. Thừa cơ, Tiêu Viêm áp sát và lao tới vồ lấy tinh trụ đen. Vừa ngẩng đầu lên, anh ấy liền thấy cái tên Hồn Phong ở đầu bên kia của tinh trụ. Thấy Tiêu Viêm, Hồn Phong lạnh lùng tuyên bố nói: từ xưa đến nay vẫn chưa có ai cướp được đồ vật nằm trong tay ta đâu. Nghe vậy, Tiêu Viêm liền đáp: vậy thì hôm nay có ta rồi. Dứt lời, anh ấy lập tức vung trưởng tấn công, mở màn cho cuộc đối đầu giữa hai người. Chỉ trong nháy mắt, hai người đã cận chiến quyền đối quyền. Tích tắc, quyền cước trong tay cả hai đã vung ra cả trăm lần, làm nơi đây rung động. Thế nhưng, cho dù là so về quyền cước, cả hai vẫn không buông tay ra khỏi khối tinh trụ, quyết không cho đối phương đoạt được. Sau một hồi, cả hai dùng lực mạnh hơn, ngay khi song trưởng chạm nhau, chỉ thấy một tiếng nổ bạo phát. Thế nhưng, Hồn Phong lại không hề hấn gì. Không ngờ, sau một chưởng Tiêu Viêm dùng tới hỏa diễm, nó liền bị Hồn Phong thôn phệ dị hỏa vào trong cơ thể. Làm xong, tên kia lạnh lùng nói: dung hợp dị hỏa chẳng phải là thứ khiến ngươi tự hào lắm hay sao? Nhận thấy sự cổ quái, Tiêu Viêm quyết đoán thu quyền, anh ấy liền đá văng tinh trụ lên không trung để tiếp tục chiến đấu. Giữa không trung, hai người liên tục giằng co qua lại, quyền cốt trong tay đánh ra hết sức quyết liệt. Một lát sau, chỉ thấy Tiêu Viêm đồng thời thi triển hàng loạt đấu kỹ mạnh mẽ. Đầu tiên là Diệm Phân Phệ Lạng Xích, tiếp theo là Đế Ấn Quyết dung hợp tứ ấn đồng thời đánh về phía đối thủ. Thấy thế, cái tên Hồn Phong lập tức thi triển Liệp Phong Khiếu Hổ, trưởng tạo thành một bàn tay chống đỡ lại Diệm Phân Phệ Lạng Xích. Sau đó, một đòn Hắc Cực Băng Kình mau chóng phóng ra, chống đỡ Đế Ấn Quyết. Khoảnh khắc 4 đòn công kích đồng thời va chạm, nơi đây cũng rung động kịch liệt. Trong phút chốc, trên bầu trời năng lượng cuồng bạo đã ngập tràn khắp 4 phương 8 hướng. Phía xa, địa chủ hồn điện khẽ nhíu mày nhìn trận chiến kịch liệt kia lẩm bẩm: Tiêu Viêm này đúng là có vài phần bản lĩnh, không ngờ có thể đá ngang tay với Hồn Phong, chỉ cần giữ chân hắn một lát thôi, ta nhất định sẽ đoạt được yêu hỏa. Lời hắn vừa dứt thì Tiêu Viêm đã mau chóng thi triển tiếp, theo bàn tay khẽ động, lại một đòn Hoàng Tuyền Chỉ và Hoàng Tuyền Chưởng liên tiếp xuất ra. Nhất thời, một bàn tay và chỉ phong cực lớn bằng năng lượng ngưng tụ giữa không trung rồi ầm ầm lao về phía Hồn Phong.
Đối mặt với thế công hung hãn của Tiêu Viêm, Hồn Phong cười nhạt, ngón tay chỉ vào hư không, một đạo ánh sáng màu tím sẫm liền phóng ra cùng với một chỉ của Tiêu Viêm va chạm. Khoảnh khắc hai bên đánh vào, tia sáng kia bất ngờ hút lấy hỏa diễm bên trong song trường của Tiêu Viêm, làm nó dần mờ đi, năng lượng cũng yếu dần. Nhìn cảnh tượng đó, Tiêu Viêm hít sâu một hơi nói, lại cắn nuốt sao? Nhưng nghe được Tiêu Viêm, Hồn Phong đáp, thủ đoạn của ngươi nếu chỉ có chừng này, vậy thì cuộc chiến cũng nên kết thúc đi thôi. Dứt lời, Hồn Phong chậm rãi ngẩng đầu, đồng tử màu đen trong mắt phát ra những luồng sáng tím sẫm. Khi tộc văn của hồn tộc hiện lên đầy đủ, thực lực liền tăng lên tam tinh đấu thánh. Nhìn thấy Hồn Phong triệu hồi tộc văn, tâm niệm của Tiêu Viêm cũng khẽ động, anh ấy liền từ một người hóa thành hai, linh hồn phân thân lập tức tách ra. Phân thân linh hồn vừa xuất hiện, Tiêu Viêm liền hô lớn quát, Ngũ Luân Ly Hỏa Pháp. Thanh âm vừa dứt, đại trận hỏa diễm liền mở ra. Cùng lúc đó, phân thân linh hồn cũng nhanh chóng kết ấn biến ảo, tạo ra từng đạo năng lượng. Phía sau người Tiêu Viêm, một hư ảnh khổng lồ vàng rực hiện ra. Đến đây, Tiêu Viêm cùng phân thân linh hồn đồng thời thi triển công kích, một cái Ngũ Luân Ly Hỏa bàn như một vòng xoáy vàng cam khổng lồ liền phóng về phía đối thủ. Cùng lúc đó, phân thân gầm lên hét, Hoàng Tuyên Thiết Nộ. Thanh âm vừa dứt, một đạo công kích linh hồn kinh thiên động địa trong nháy mắt lao vụt ra. Đối mặt với thế công kinh khủng này, vẻ mặt Hồn Phong càng lúc càng nghiêm trọng quát, Thôn Thiên Kính. Dứt lời, Hồn Phong liền há miệng phun ra một cột sáng màu tím đen, nhất thời cột sáng này xoay tròn, hóa thành một chiếc gương đỡ lấy dị hỏa đang lao tới. Khoảnh khắc va chạm, thế công của hai người liền khiến trời đất rung chuyển, dưới ánh mắt rung động của chúng nhân ầm ầm lao vào nhau. Ngũ sắc hỏa bàn vừa tiếp xúc với quầng sáng tím đen thì lập tức hỏa diễm xung quanh ảm đạm hẳn đi. Thế nhưng cùng lúc đó, đòn trùng kích linh hồn cũng vừa tới. Giữa không trung, hai người hình thành thế giằng co, năng lượng trùng kích cuồng bạo như vậy, dù Thôn Thiên Kính có khả năng thôn vệ cực mạnh cũng không cách nào phát huy ra được. Trên bầu trời, Tiêu Viêm nhìn Thôn Thiên Kính đang liên tục lay động, có dấu hiệu bị vỡ, hắn liền chuyển thân dung hợp lại với phân thân linh hồn của mình. Sau đó, hư ảnh khổng lồ lại một lần nữa phun ra một đạo sóng trùng kích linh hồn kinh thiên động địa. Linh hồn trùng kích chỉ trong chớp mắt đã đánh tới, sắc mặt của Hồn Phong vào lúc này trở nên khó coi vô cùng, hắn dường như không chống đỡ nổi nữa. Cuối cùng, hắn gào lên, bàn chân đạp mạnh vào hư không rồi lùi lại. Đồng thời, Thôn Thiên Kính trước mặt cũng phình lên lớn lên rồi nổ tan tành giữa hư không. Đẩy lui Hồn Phong, Tiêu Viêm liền lao tới chỗ tinh thể, chuẩn bị chộp lấy nó, đồng thời vui vẻ nói, Tịnh Liên Yêu Hỏa, ngươi là của ta. Lời vừa dứt, ngay khi Tiêu Viêm vừa chạm tay vào tinh trụ chứa bản nguyên yêu hỏa, không gian xung quanh hắn đột ngột rung chuyển. Chớp mắt, địa chủ hồn địa phá không lao ra, tung ra một cái thủ trảo khổng lồ màu tím đen, phong tỏa đường lui của hắn. Trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc, Tiêu Viêm không hề hoảng loạn. Sau khắc đó, hắn lập tức vận dụng 5 loại dị hỏa, xung hợp thành một đóa sen lửa ngũ sắc rực rỡ, nhưng mang hơi thở diệt thế, hủy diệt hỏa liên. Để ngăn cản tốc độ kinh hồn của điện chủ, Tiêu Viêm liều mạng. Khoảnh khắc ấy, chỉ thấy Tiêu Viêm cầm đóa hỏa liên rực rỡ trên tay, rồi đập thẳng hỏa liêm vào mặt đối phương, khiến nó nổ ngay sát thân mình. Tức thì, một tiếng nổ kinh thiên động địa vang lên, tạo thành cơn lốc lửa cao nghìn trượng, nối liền trời đất, biến mặt đất bên dưới tan thành khói bụi. Rất may, trong màn bùng nổ dị hỏa vừa bạo phát, Tiêu Viêm đã được Tử Nghiên cứu thoát khỏi tâm bão, trong tay vẫn giữ được bản nguyên yêu hỏa. Khi bão lửa tan đi, địa chủ hồn địa từ trong khói bụi chậm rãi bước ra, trên người quần áo và đầu tóc đã xộc xệch vì bị thương. Trước sự kinh hãi của mọi người, lão ta kết ấn, khí tức đột ngột tăng vọt, phá vỡ cảnh giới tứ tinh hậu kỳ để vươn tới ngưỡng ngũ tinh đấu thánh sơ kỳ. Thấy vậy, mấy người bên phe Tiêu Viêm lập tức lao lên cùng lão giao chiến. Đáng tiếc, tên địa chủ với sức mạnh áp đảo, lão chỉ cầm một cái búng tay đã đánh tan con kim long do Tử Nghiên triệu hồi, khiến nàng bị thương và lùi lại. Ngay lập tức, Cổ Nam Hải cũng lao lên, thế nhưng ngay cả lão cũng bị đánh bay. Đến đây, lão cũng phải nhận định hiện tại không ai có thể địch được tên kia. Còn địa chủ hồn điện, lão thì không muốn phí lời. Ngay lập tức, lão ra lệnh cho Hồn Phong và phó điện chủ vây lấy Tiêu Viêm, không cho anh ấy chạy trốn. Ngay sau đó, thân hình hắn ta như ma mị, chớp mắt đã thuấn di lao tới áp sát Tiêu Viêm. Tiếp theo, lão vung chưởng nhắm thẳng vào đầu Tiêu Viêm với tốc độ không thể quan sát bằng mắt thường, gầm lên quát: "Tiểu bối, bỏ mạng cho ta!" Thanh âm vừa dứt, ngay khoảnh khắc bàn tay tử thần chỉ còn cách đầu Tiêu Viêm chưa đầy một tấc, một biến cố xoay chuyển tình thế đã xảy ra. Từ đâu, một bàn tay vạm vỡ đột ngột hiện ra từ hư không, nhẹ nhàng nhưng đầy uy lực, hất văng đòn công kích của điện chủ hồn điện. Đi kèm với đó là một giọng nói khàn khàn, chậm rãi nhưng chứa đựng sự uy nghiêm đáng sợ vang lên quát: "Hậu bối thì đã sao? Nó để ngươi nói chớt là chớt được sao?" Thanh âm khủng bố ấy vừa vang lên, Tiêu Thần với gương mặt dữ tợn hiện ra. Và liệu rằng tiếp theo, trận chiến khủng bố còn diễn ra như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!